trầm. Trương lên hít sâu vào, lui về thở sanh, hấp bụng lại thở sanh. Trương lên hít sâu vào, lui về thở sanh. Cảm nhận kỹ cột sống, trương người lên hít sâu vào, xoay vai ưỡn ngực, chung tay đẩy lòng ngực về trước để ngã vào lưng giữa, mở vai ra sau để ngã vào lưng trên, xiết mông đùi bụng bảo vệ thắt lưng, chống chân nâng người lên, ép xuống rút bụng thở ra, cúi xuống chóp mặt thở ra, bám chặt tay vào cúi xiết cơ bụng thở ra, cúi xuống ép thở ra, ngẩng cổ dưới, ngẩng cổ nhón cao, gót trùng đầu gối lại, hốt bụng nhìn về đầu thẳng, nhón gót co gối nhẹ nhàng lên, nhẹ nhàng hai chân lên, hai chân nhảy lên hường, nhón hai gót chân nhảy đứng rồi, thẳng gối ngẩng cổ giữa lưng hết sâu, thở ra kéo dài lưng xuống, rút đầu xuống, ép thở ra, hít sâu vào ngẩng cổ duỗi lưng ra, thở ra kéo dài cột sống nữa, rút đầu xuống, thả lỏng cổ thở ra, hít sâu vào ngẩng cổ duỗi lưng ra, thở ra hốc bụng thở ra, ép sâu thở ra, kéo dài lưng hết sát bụng, ép thở ra, 5 4 3 2 1, mở hai chân ra, cho bàn chân chữ V, mũi bàn chân vừa chạm mí ngoài của thẳng, ép mông xuống, ép mông xuống, ép cho lọt vô hai gót chân, mở hai đầu gối ra, chắp tay trước ngực, ngồi thẳng lưng lên, xiết bụng thở ra, ngồi thẳng vươn dài đỉnh đầu lên, không ngửa cổ lên, cột sống nằm trên trục thẳng, thở ra, đừng ngửa cổ, thả thả ngửa đầu, thu cầm về ngực chút, thả trầm thở, đúng rồi, thu cầm về chút nữa, ép mông vào, xiết cơ bụng lại, thở ra, 5 4 3 2 1, chống hai tay xuống, hít sâu vào, xiết cơ bụng lại, rồi xiết bụng rút rốn hai chân ra sau tấm ván, xiết cơ bụng lại, giữ, xiết chắc, hít thở, 5 rút rốn lên, xiết